Hey, xin chào, chào mừng đến với vlogging series mới trên channel mình mang tên Eurotrip 2018. Những ai mà còn nhớ vlogging series Eurotrip 2016 ấy, thì các bạn chắc theo dõi channel cũng khá lâu rồi đúng không? Đợt này bọn mình lại làm một chuyến đi quanh châu Âu một lần nữa và tất nhiên là những cái nước mới rồi. Bọn mình vừa mới đến nhà này và chủ nhà vừa mới chỉ cho bọn mình cách sử dụng các đồ dùng trong nhà. Điều đầu tiên mình phải hỏi đó chính là làm thế nào có thể dùng được cái tivi phải không? Và tivi nó có chiếu World Cup hay không? Mà mình lại không muốn mất đi một cái trận nào cả. Tại vì tôi ủng hộ Pháp. Cái thời điểm mà mọi người đang xem ấy thì có thể World Cup đã gần kết thúc rồi hoặc là kết thúc rồi. Nhưng mà hiện tại ấy thì vừa mới bắt đầu vòng loại trực tiếp của 16 đội cuối cùng ở trong giải. Trong lúc Trái Xoài đang ngồi đây trang điểm ấy thì mình nghĩ là mình nên tận dụng thời gian chạy ra ngoài để giới thiệu em Dịch Quay với thành phố. Đấy sẽ là lần đầu tiên mình dùng Dịch Quay của mình trong một chuyến đi và mong mọi thứ đều êm xuôi. Tại vì mỗi lần bay em Dịch Quay lên trời ấy sợ đứa con chết lắm. Ngoài ra ấy, tẹo nữa mình sẽ chia sẻ cho mọi người một điều bí mật mà mình nghĩ sẽ rất là thú vị. Lần đầu tiên dùng được Dịch Quay trong một chuyến đi du lịch và cuối cùng đã thành công. Mình vừa dùng cái địa điểm này để bay lên. Lúc nãy mình đi xung quanh thành phố cơ thì không bay được. Tại vì nếu như mọi người còn nhớ trong cái Vietnam Vibes cái phần đấy thì khi mà Bonnie bay con drone lên ấy thì nó bảo địa điểm này không cho bay. Và cuối cùng con drone nó tự động nó hạ xuống. Thì lúc nãy nó vừa xảy ra với mình. Nhưng mà sau đấy mình đi sang những cái ngóc ngách khác, mấy cái ngõ khác thì cuối cùng là mình tìm được một cái chỗ hẻo lánh như này, bay lên thì không có vấn đề gì cả. Bạn chủ nhà lúc nãy của mình ấy bảo là mày bay drone ấy chắc là không sao, nhưng mà mày bay mày phải cẩn thận. Tại vì gần đây, cách đây khoảng 1 năm thôi thì có ai đấy dính phải một vụ bay con drone lên, cuối cùng bị máy bay đâm xong rồi con drone nó đi vào cái xoay của máy bay ấy, xong rồi cùng nổ luôn, xong rồi hỏng luôn cả cái bộ phận đấy của máy bay. Thế bạn ấy bảo bay thì bay mà đừng bay cao quá thôi. Mình nghĩ là Dịch Quay của mình có phải là phượng hoàng hay là rồng gì đâu, làm sao bay cao đấy rồi nó. When it's down to the last stand, he could be the one that saves you. And there's a woman driving in the car, and she talking her phone when you're crossing the street, and she could be the one that kills you. You can see in your eyes that we won't let away. It's how we're here to stay. So we're running out, now. We fight and we play, crashing every day. And if you feel afraid, we won't leave you. Hiện tại mình đang ở trong cái tram nổi tiếng nhất ở Lisbon cho mọi người xem nhé. Nhưng mà mọi người nhìn thấy đằng sau bao nhiêu khách du lịch bu xung quanh để chụp ảnh của cái tram này. Hình như mọi người ở đây toàn là người Nhật hết đúng không nhỉ? Mọi người thấy đông không? Đông kinh khủng khiếp luôn. Thật ra nếu là Tây ấy mà nhìn thấy cái cảnh này thì mình nghĩ là rất là buồn cười. Tại vì một cái tram bé tí tẹo này mà nhét phải 1 tỷ người châu Á ở trong. Mọi người thử đếm đi nhá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 1 tỷ, 2 tỷ, 3 tỷ, 4 tỷ, 4 tỷ người tất cả. No light in the distance, we were shadows holding on. All the things I resisted, now far from gone. Is your heart as a fortress, ticking bombs. All the weapons are useless, so can you just let down your guard before everything is gone? Is your heart as a fortress? Ok, bây giờ trời mưa quá thì bọn mình quyết định vào cái cửa hàng này và giả vờ shop một chút được không? Tại vì mưa khi khủng khiếp mà cũng không đi ra ngoài được. Thì ở đây nhìn cũng khá là thú vị để xem có mua được cái gì ở đây không.
Mình hỏi bạn quản lý shop là mình có để ở đây được không, thì bạn ấy bảo là thực ra bạn ấy có một cái ô mà khách hàng trước đây để quên lại và có thể cho bọn mình mượn được. Thank you. Thank you very much. Đấy nào. Sướng quá, xịn dã man. Ô xịn hả? Xịn dã man. Tự dưng được cái ô xịn. Mọi người phải hiểu đây là mô hình kinh doanh mới phải không? Mua 2 đôi tất tặng một cái ô. May mà hôm nay đi được những cái chỗ đẹp với cả tận dụng để em diệt quay trước khi trời nó mưa này đó. Ngoài ra tẹo nữa lúc về ấy, mình sẽ cho mọi người biết một cái bí mật đó. Một cái bí mật mà chắc chắn là sẽ không ai ngờ đến được. Hey Chumis. Hey Chumis. Mọi người đây. Đây chính là bí mật. Hey Chumis. Hello. Sao hai người này mắc màu hồng vậy? Cái gì ở đây? Mọi người đều muốn nghe câu chuyện của em. Nào, sao? Rồi gì? Ok. Lẽ dài là em và Lan đi cùng một chuyến bay đến cùng một nơi, nhưng bị cancel. Nhưng chuyến bay bị cancel. Thế là em đi sang một chuyến bay, Lan đi sang một chuyến bay khác ở Munich, em ở Amsterdam. Sau đó Lan đến nơi trước, Lisbon. Nhưng em thì đang trên máy bay thì bỗng dưng bị delay thêm 2 tiếng nữa. Ok, vậy đó là sự tích vì sao thằng này nó đến muộn. Giờ đã có tất cả các nhân vật của chuyến đi lần này. Come, come on to me. Cái gì vậy? Ngại quá. Bao lâu nữa? 1 hour. 1 tiếng nữa. 1 hour. Nghĩa là ấy, cái nhà hàng này nó hot đến cái mức mà nó có một cái máy ở ngoài, bạn gõ vào bao nhiêu người, bao nhiêu khách tất cả, nó sẽ nôn ra một cái con vé, và khi mà nó đọc cái con số ở trong cái con vé đấy ra ấy thì bạn mới được vào. Và bọn mình vừa hỏi là vé của bọn mình mất khoảng 1 tiếng nữa, 1 tiếng nữa thì mới vào được. Sau một hồi tranh luận ấy, bọn mình quyết định là sẽ chịu cho bằng được ở 1 tiếng ở đây chỉ để ăn gọi là nhà hàng hải sản ngon nhất Lisbon. Vì sao? 3 người review, 3 người recommend, 3 người recommend, 3 người khác nhau, 3 người khác nhau, random, nhà không biết nhau, báo nữa, trên báo nữa. Nhà cái nhà hàng này nó rất nổi tiếng. Thì để xem nó ăn ngon đến cái mức nào. Hình như bây giờ còn khoảng 45 phút nữa. Để quyết định là chạy vào một cái nhà hàng ở gần đây để ăn tạm để cho đỡ đói, để cháu đã có thể ăn được đồ chính của nhà hàng hải sản ngon nhất Lisbon. Còn khoảng 35 phút nữa. Thank you. tưởng là có thể ăn được 2 trái. Của mình không ngon mọi người ạ. Nhưng mà thôi ăn những cái mà không ngon cho lắm để tẹo nữa nó ngon vãi leo. Còn khoảng 15 phút nữa. Ok, cầm ô đi. Phải nhá. Đi ra. Bây giờ đang là 9 giờ đêm.
chí lại hy sinh tiếng. Nửa tiếng nữa. Cái gì? Như thằng Long nó quay lại và nó bảo là cái ông quản lý, ông bảo là bọn mình phải đợi nửa tiếng nữa. Tuy là bọn mình đã đợi hơn 1 tiếng rồi. Bây giờ chuyện gì xảy ra nếu như mà sau nửa tiếng nó bảo mình phải đợi thêm nửa tiếng nữa? Nghe câu hỏi của anh nói. Chờ đợi là sự cần thiết trong cuộc đời này, và dù bạn là ai. Đây là giây phút quyết định. Yeah. 2 hours, mate. 2 hours. Sau 2 tiếng đồng hồ, 2 tiếng đồng hồ và rất nhiều mưa, cuối cùng bọn mình đã vào trong này rồi. Anh sợ ơi. Vlog về tay trái đi. Vlog về tay phải đi. Mình đang vlog với cả hai tay. Vlog với cả hai tay. And then finally, can we have the rượu vào rồi ấy, cho thằng Long nó muốn giải thích cho mọi người biết là vì sao lần trước bọn mình đi leo cây ấy mà nó sợ vãi cả đái thôi. Bước đi mày. Cố lên Long ơi. Cố lên. Cố lên Long ơi. Cố lên. Đi leo cây mới biết cuộc sống nó giá trị như thế nào. Trượt chân, dây đứt, đập đầu xuống đất. Tình này vừa mới ăn xong, cả lũ đang bị gọi là ngộ độc tôm rồi, ăn quá nhiều. Và bây giờ bọn mình đang đến một cái giai đoạn mà bây giờ mỗi người sẽ phải đoán là tổng cộng cả bữa ăn này là bao nhiêu tiền. Hãy chọn ra đúng. Mày nghĩ tổng cộng là bao nhiêu? 435 euro. 435 rồi. Lan cao 400. 450. 450. Lan đoán 400 đâu? Tôi đoán là 399. Từ đây là hóa đơn. Tôi nghĩ là cái này không để ở lau mồm hay lau tay đâu, cái này lau mồ hôi. 200 á? 200. 200. Anh phẹt có như thế mà tổng cộng á chỉ có khoảng 200 thôi, 200 ơi. Rẻ kinh khủng khiếp. Đi check cái này á.
Cảm giác như kiểu đốt không? Vậy rồi mình nghĩ đây là một thời điểm tốt để kết thúc phần 1 của The Vlogging Series Eurotrip 2018. Tập này quá gay cấn, quá nhiều việc xảy ra. Ngày mai bọn mình sẽ đi đến một nơi nó khá là thú vị, nên nhớ đón xem nhé. Hate is gonna hate, like is gonna like, share and subscribe. Còn bây giờ thì bye bye. trong đớn đau nơi yêu quên tháng qua ngày nỗi đau dư âm tàn cho vô vọng phía sau đôi chân giày vò sâu xé không thân xác nát đầu ngày đi trước khi mọi điều gian tồi tệ hơn chạy ngày đi trước khi lòng hận thù của từng cơn giờ gió to đem em ghé thăm từ đây hôm sau tôi tâm chạy